đừng đây nha. Chị đi giặt mấy cái quần áo cho nó khô rồi. Lấy chơi nha. Phơi quần áo cho nó khô đây. Đây này.
Đáng chắc đấy. Ngồi cẩn thận nhá. Không chị đụng cưa vào người đấy, đúng rồi, nên ngồi thôi.
Đấy, chị làm xong cái kệ để đồ rồi đấy. Kaki ơi, Kaki à, đây, đây nào nhé. Chơi gì nãy giờ? Người ngợm bên bẩn thế à? Để đi tắm nhá. Thôi không trèo lên người chị nữa. Đây, tắm cho sạch sẽ đi. Bẩn lắm. Tay chân chị xem nào, nhìn này, nhìn tay chân của Kaki này. Ui giời ơi, cả ngày leo lên cây mít tay chân bẩn lắm thôi. Trời ơi, bẩn lắm thôi. Đi đây chị tắm rửa cho mát mẻ nhá. Ai vứt cái quả chanh vào đấy? Tôi ghi nhặt chanh của chị vào à đúng không? À chơi à? À. Đúng là ghi bắt ở tay chị đấy. Ui trời giỏi quá. Nhảy cao quá nhỉ. Đó. Nghịch lắm rồi. Nào, đây nào. À đánh đu thế à? Nào, lại nào. Lại nào. Vậy mà cũng biết chơi à anh. Nào, lại nào. Rồi đi tắm nhé. Rồi, tắm nó sạch sẽ đi. Người ai mà bẩn quá, phải không? Cái dòng độ bắt này lên đến ngọn lên nhiều quá lắm mọi người ạ. Đây này. 2, 4, 6, 8. Đây, nổi trội là sẽ được, mình thấy được 8 quả này rồi. Còn trên đây nữa mọi người này. Đậu bắp như thế này là ngắt được rồi nha mọi người nhá. Như thế này ăn là vừa tầm là ngon rồi đây.
quả. Đi đây với chị không? Đi đây. Nhiều chưa? Các chị thấy nhiều không? Chị ơi, nghe chị thu hoạch được nhiều đậu bát chưa? Đi đây. Đây cho xem đây. Đấy. Nhiều chưa? Em con thử không? Chị cho con kia một quả này. Cảm nhận cái ăn đậu bát của Kaki thế nào, có ngon không? Rồi, thế em ngồi đây ăn nhá. Mang cái này vào trong bếp đây.